We'll talk about how these two components interact with each other to create electromagnetic induction. We'll start with a definition. So, what is electromagnetic induction? Electromagnetic induction is a process in which current is created in a conductor by moving it through a magnetic field, or by having the magnetic field move or change around a stationary conductor. In a three-phase induction motor, the stator produces the varying, or to be more exact, rotating magnetic field needed to initiate and maintain the induction process. And let's look at how that's accomplished. As we described earlier, the stator has a core of individual laminated plates that are laminated together. These plates have slots in them, which allow insulated electrical windings to pass through the core. The stator windings are distributed around the stator in such a way that when current flows through them, the stator produces a magnetic field. To better understand video đến đây thì để cho cái động cơ mà nó quay được thì khi mà dòng điện mà nó chạy trên cái cuộn dây stator như vừa rồi các bạn thấy đó, thì cái từ trường nó phải quay đó. Thì cái understand how the magnetic field đây là cái từ trường hai cực nó quay thì nó sẽ cảm ứng qua cái rotor một cái dòng điện, và nó cũng tạo ra cái từ trường hai cực. Khi mà stator nó quay, từ trường stator quay thì nó sẽ kéo theo, nó sinh ra một cái lực điện từ, nó kéo cái rotor quay theo. Thì đây là chính là cái nguyên lý làm việc của cái động cơ cảm ứng. Tuy nhiên là ở đây là để có một cái dòng cảm ứng trong cái rotor thì buộc cái vận tốc của rotor và stator nó phải lệch nhau, tức là gọi là không đồng bộ. Nếu mà nó đồng bộ thì coi như là nó đứng yên với nhau, giống như hai chiếc xe mà đang chạy cùng vận tốc thì coi như là hai chiếc xe nó đứng yên với nhau. Mà đứng yên với nhau thì sẽ không có cái cảm ứng. Muốn có cảm ứng thì phải tốc độ phải trên lệch. Thì đối với cái động cơ thì khi mà cấp điện vào stator thì nó sẽ sinh ra từ trường quay trước, sau đó nó cảm ứng một cái dòng điện qua cái rotor và nó sinh ra cái lực điện từ để kéo cái rotor quay. Thì mời các bạn xem tiếp cái clip này. Is produced. Think about the electromagnetic demonstration you may have seen back in science class. An insulated copper wire is wrapped around a nail. When voltage is applied across the wire, current flows through it, and the nail becomes an electromagnet. In this case, you can think of the nail as the stator's core and the copper wire as the windings. Certain metals, such as iron, like this nail, have magnetic properties where the atoms are randomly oriented. This random scattering of atoms cancels any natural magnetic field. But when current is passed through the coil of wire, it produces a magnetic field which forces the atoms to align in the nail. These aligned atoms combine to produce a strong magnetic field from the nail. And the same is true of the stator's core. Three-phase induction motors use balanced three-phase power. The phases are electrically separated from each other by 100 and... Đây, cái động cơ ba pha thì cái dòng điện khi mà mình cáp vào cái động cơ thì nó có dạng như thế này. Thì các bạn sẽ xem tiếp cái từ trường nó như thế nào nha. 20 degrees. When you apply alternating current, or AC, the flow of electrons reverses direction halfway through the cycle. To understand how quickly this happens, remember that the standard AC power frequency in North America is 60 Hertz. And that means that current flowing through the stator repeats one electrical cycle
every 16.6 milliseconds. And that's faster than the blink of an eye. Here's an example of a simplified model. You can see that the stator is mechanically stationary, but when we combine three-phase alternating current with the correct placement of the stator slots, we create a rotating magnetic field. Now let's look at the rotor and see what role it plays in the induction process. The rotor, with its iron core, conducting bars, and conducting end caps, is constructed to conduct. Đây là cái cấu tạo của cái động cơ ở cái video trước tôi mới giới thiệu cho các bạn nè. Rotor. Đây là thành dẫn của rotor nè. Dòng ngắn mạch nè. Electromagnetic current. As the stator's magnetic field rotates, it induces voltage in the bars of. Từ trường quay nè, từ trường quay cái này mình không thấy được, cái này biểu diễn bằng hình ảnh thôi, chứ thực ra là từ trường mình không thấy. The rotor. As the rotor bars are shorted at both ends using end rings, there is now a closed path for the flow of current in the rotor bars. Và nó kéo cái động cơ quay. This, in turn, aligns the atoms in the iron cores kéo cái rotor quay. Các bạn thấy of the rotor to produce its own magnetic field, which opposes. Từ trường trên cái cuộn dây xa to đứng yên, nhưng mà khi mà cấp cái nguồn điện soi chiều vào thì nó sẽ sinh ra cái từ trường quay, đó là cái màu đỏ bên đây. Nó quay thì nó cảm ứng qua cái rotor, nó tạo sinh ra cái lực, nó kéo cái rotor quay. Is the magnetic field produced by the stator. This happens because any induced electromotive force always produces current that opposes the force of the source magnetic field. So, the rotor's magnetic field opposes the stator field, which causes it to repel from like poles and attract to opposite poles. This causes a constant chase as the rotor is attracted and repelled by the rotating magnetic field of the stator. We've covered the stator and the rotor, and we have seen how each has their individual function in the induction process. But for induction to take place, there's a third element needed, and that's relative motion. Generally speaking, relative motion is a calculation between the speed of one moving object relative to the speed of another moving object. In this case, the relative motion between the rotating magnetic field of the stator and the rotating rotor. As you can see, the rotor rotates slower than the stator. How much slower depends on the motor's external load and how much energy is lost internally from friction, induction leakage, and other causes. Now, here's another question. Is the rotor connected to the three-phase? Rồi, đây là câu hỏi ôn tập. Thì cái phần từ trường quay thì các bạn coi cái video clip các bạn thấy đây hen. Ở trên cái bài giảng thì tôi cũng chiếu chậm cái cách hình thành từ trường quay thông qua cái cuộn dây ba pha. Tại một cái thời điểm thì dòng điện có thể vào hoặc ra cuộn dây, và áp dụng cái nguyên tắc nhận nút chai thì mình sẽ xác định cái hướng của từ trường nó quay trong một chu kỳ. Hướng này đây đây rồi về ở đây, tức là kết thúc một chu kỳ. Thì cái tốc độ của cái từ trường quay này được xác định bởi cái biểu thức là 60F chia B. B là số đôi cực. Ví dụ như trong tình huống của cái hình này thì mình có B bằng 1, tức là 2 cực. Mình bố trí cái cuộn dây như thế nào đó thì cái cách bố trí thì nó cũng có thể tạo ra từ trường 2 cực, 4 cực, 6 cực, tức là B bằng 1, 2, 3, 4. Đó. F là tần số của nguồn, tần số lưới, tốc độ của từ trường. Đó. Ví dụ như trong cái hình này thì hình trên cũng 4 cái thanh dẫn, nhưng mà mình có thể bố trí
cái cách đầu nói mình có thể tạo ra từ trường hai cực. Ở dưới này mình vào ra thì mình sẽ tạo được từ trường bốn cực. Ở trên thì hai vào hai ra, tạo ra từ trường hai cực. Đó. Thì cái từ trường quay này đối với cái động cơ bạo pha thì nếu mà muốn đảo chiều thì mình chỉ cần đảo 2/3 cũng vậy thôi, nên đảo chiều động cơ bạo pha. Còn đối với động cơ hai pha tức là hai cuộn vậy thì muốn đảo thì mình giữ một cuộn, đảo một cuộn. Và lúc này thì đối với động cơ hai pha và ba pha thì động cơ nó tự khởi động được, nhưng mà đối với cái động cơ chỉ có một cuộn dây thì phải dùng cái lực bên ngoài để cho nó mới tác động, nó mới khởi động được. Thì cái tình huống này là bị sự cố thôi, chứ còn thực tế thì mình phải tự khởi động được. Ghim điện vô thì nó phải khởi động chạy được, chứ nên đâu có dùng cái tay hỗ trợ được. Ở đây thì người ta đưa ra một cái định nghĩa nữa gọi là hệ số trượt. Hệ số trượt thì như các bạn biết, để cái động cơ này mà nó làm việc được thì cái tốc độ của rotor và stator nó không có bằng nhau. Nếu nó bằng thì nó đồng bộ thì nó sẽ không có cảm ứng dòng điện, nó không có cái lực điện từ. Đó. Và kết quả là động cơ nó không có quay được. Để động cơ mà nó quay được thì tốc độ giữa stator và rotor nó phải khác nhau. Thì người ta định nghĩa cái hiệu đó gọi là tốc độ trượt, và cái tỷ số này gọi là hệ số trượt. Cái biểu thức S bằng N1 trừ N chia N1, tức là tốc độ của từ trường quay stator trừ đi tốc độ của động cơ, tức là rotor, chia cho tốc độ của từ trường quay N1. Thì cái này ở đây gọi là hệ số trượt. Thì khi mà làm việc, tức là tính toán giải tích với một cái động cơ, thì cái tốc độ trượt này là một cái thông số quan trọng, nó phản ánh cái trạng thái làm việc của động cơ. Thực ra là khi mà động cơ làm việc là tải nhanh hay chậm là do N này nó phản ánh. Tức là tải mà lớn thì nó sẽ chậm lại, tải mà nhỏ thì động cơ nó sẽ quay nhanh hơn. Đó. Chúng ta quan sát cái tốc độ thì chúng ta cũng biết là cái động cơ nó làm việc như thế nào. Hoặc là chúng ta cũng có thể giám sát cái dòng. Động cơ quay chậm thì tải lớn, dòng lớn. Động cơ quay nhanh, tải nhỏ, dòng nhỏ. Đó, thì hoặc là cái hệ số trượt này nó cũng thay đổi theo. Thì cái video clip này nó sẽ phản ánh cái nguyên lý làm việc của cái động cơ không đồng bộ. Còn nếu như chúng ta dùng một cái lực bên ngoài mà chúng ta kéo cho cái rotor này mà nó chạy trước cái từ trường quay stator, tức là N lớn hơn N1, thì lúc đó chúng ta sẽ có cái máy phạt không đồng bộ. Cái này nó sử dụng ở cái tuột pin gió. Tuột pin gió nó kéo cái rotor và người ta điều chỉnh cái tần số như thế nào đó để cho lúc nào N nó cũng lớn hơn N1, thì lúc đó nó sẽ phát điện lên hệ thống, lên lưới. Đó thì đó chính là cái máy phát không đồng bộ. Thì tôi xin kết thúc cái